cô Kelly McCarthy là phó lãnh sự Mỹ sẽ báo cáo với chúng ta về đề tài visa du học cho các sinh viên học sinh Việt Nam. Chúng ta có sự hướng dẫn của cô Thúy của nhân viên của Học lãnh sự. Xin chúng ta cho một tràng vỗ tay. Now we would like to turn the floor to Kelly. Yes, okay. I won't use the microphone right now, but if I think you might need to use the microphone, I will start using the microphone. My name is Kelly McCarthy. This is my colleague, Ms. Lee. And the first page of our presentation has important information for you. If you don't get all of your questions answered today, you can consult our website to learn more about the process of applying for a visa, as well as the rules regarding what qualifications you need to have in order to qualify for a visa to study in the United States. Hôm nay chúng tôi đến đây để trình bày cho các bạn về chương trình du học của Mỹ. An address, if you haven't visited our website before, it's in English and Vignette, so you can read both to understand more. Để khi bạn có nhé thì chúng tôi nói là các bạn tiếp lại cái địa chỉ website của lãnh sự để các bạn có thể lên đó tìm hiểu. And at the end of the presentation, I will return to this page. America would love for you to come to study at our universities in the United States. Trước khi thì nước Mỹ là một nước luôn chào đón các bạn đến để học tập. Our policy is that we have secure borders. We want to make sure that people who are coming to our country are actually coming to do what they claim they are going to do in the visa interview. But at the same time, we have an open door policy that we're not going to prevent legitimate students from pursuing study in the United States. Nhưng mà bạn đừng lo lắng về cái việc thực hiện cái thủ tục đó. If you're really a student and you answer truthfully and you are actually going to study at a university after you leave the airport, you won't have any problems in this process. Không có gì phải lo lắng nếu như bạn nói sự thật rằng bạn vào đó để làm gì. Bạn đi học thì bạn chỉ cần nói sự thật điều đó thì không có vấn đề gì với các bạn nếu bạn thực sự là một sinh viên để đi học. Okay, so this is maybe a little boring to you, but it sort of goes into U.S. immigration law. Cái điều này nó còn liên quan đến vấn đề là còn phải căn cứ vào luật pháp của Mỹ. But it's the most important part of my job. Đó là một cái điều rất là quan trọng trong công việc của chúng tôi. Know that you can pay for school in the United States. Và điều chúng tôi cần biết là các bạn có thể trả được học phí ở trường học phí ở Mỹ hay không? We don't want you to get to the United States and not have money for food or housing. Chúng tôi không muốn là khi các bạn đến Mỹ rồi các bạn không có tiền để mà cho cuộc sống của các bạn cũng như là nơi ở của các bạn. So we ask you a lot of questions to try to understand your circumstance in life. Và chúng tôi hỏi rất nhiều về cuộc sống của các bạn, về những cái chi tiết chung của cuộc sống của các bạn. So we'll go back to the qualifications a little bit later, but you can make it easier for yourselves by preparing. Chúng tôi sẽ quay trở về với việc nói về chi tiết về việc xin visa, nhưng mà các bạn trước tiên các bạn cần phải có sự chuẩn bị. And you need to make an appointment to have a visa interview, and Ms. Tweed, you can describe very quickly the process of making an appointment. Tôi sẽ nói rõ cho các bạn về việc để có được một cái buổi hẹn phỏng vấn thì các bạn chỉ cần đến Sunwa Tower ở 115 Nguyễn Huệ. Ở đó bạn chỉ cần mang theo passport. Thì khi đó họ đến họ sẽ cho bạn cầm 100 đô và ở đó họ sẽ cho bạn một cái hẹn đến hẹn phỏng vấn. Và đến hẹn phỏng vấn ở trên khi đến xin visa, xin một cái hẹn thì ở đó họ sẽ cung cấp tất cả các thông tin cho bạn về cái website để các bạn lên đó các bạn điền mẫu đơn trên mạng và cách hướng dẫn cái chụp hình theo đúng theo tiêu chuẩn ở lãnh sự yêu cầu. Khi đó mẫu đơn phải được điền trên mạng và in từ trên mạng ra, không mẫu đơn không điền tay. Okay. So you made an appointment. The wait time in Vietnam is around 3 days. Thời gian để chờ đợi có được cuộc phỏng vấn khoảng 3 ngày. And then you'll come to the queue in the morning and you will wait until your number is called. Sometimes you might be there quite a long time. Ở đó thì khi đến phỏng vấn thì có thể là bạn sẽ đợi vào buổi sáng và có thể là bạn sẽ đợi hơi bị lâu, nhưng vẫn phải xếp hàng và chờ theo thứ tự. But we will close for lunch, so people come back in the afternoons to finish their interviews. We don't get everyone interviewed before the lunch break. Và chúng tôi sẽ đóng cửa vào giờ nghỉ trưa, thành ra là một số các bạn sẽ được mời vào việc phỏng vấn sau giờ trưa. And that often happens.
Dạ, cái việc đó thì rất là thường xuyên xảy ra. Okay, so preparing for your interview, this is probably the part you're most nervous about. Để mà chuẩn bị cho việc xin visa du học thì đa phần thì các bạn rất là lo lắng về vấn đề đó. But don't be nervous. Nhưng mà đừng có quá lo lắng về việc đó. Just take a deep breath before you begin and you'll be okay. Chỉ cần thở sâu trước khi bắt đầu vào cuộc phỏng vấn. I see students, they are shaking at the window and they are scared, they can't talk. Và tôi thường thấy các sinh viên đến đó trước cửa sổ phỏng vấn của họ rất là họ run rẩy và họ lo lắng, họ không thể nói được. But you'll have your SEVIS key form, which means you paid the SEVIS fee. Và cái vấn đề nữa là các bạn cần phải thanh toán, phải trả cái phí service. Does everyone know what a SEVIS is? Các bạn có biết service là gì không ạ? Some yes, some no. Okay, there's a screen later, we can talk about that. These are forms that you receive from your university in the United States confirming that you've been accepted as a student. CVC đó là một cái hệ thống giấy tờ của trường đại học, họ sẽ cấp cho các bạn để được chấp nhận, thông báo với các bạn rằng các bạn được chấp nhận vào trường. I'm going to start with the Hoffa. Và bây giờ chúng tôi bắt đầu nói chuyện về học bạ. Yeah. Please do not buy a Hoffa. Cảm ơn là đừng có đi mua học bạ. Yeah. You are laughing because you are probably good students. Các bạn cười bởi vì có thể là các bạn là những sinh viên giỏi. But I see many students who've wasted a lot of money buying a fake Hoffa. Và ở đây thì tôi đã gặp rất nhiều các sinh viên họ đi mua học bạ. And we can tell when it's not real. Và chúng tôi có thể nói với các bạn rằng đó không đúng, cái học bạ đó học bạ giả. It's okay if your grades are not all yoy. Nếu như điều đó cũng có thể coi đường với việc là nếu như học bạ của bạn không phải là giỏi. Yeah, it's okay. Don't worry. Everybody has a good year, some bad years, some good subjects, some bad subjects. It's okay. Tất cả mọi người đều có cái là tốt ở môn này và không tốt ở môn khác. Học giỏi ở năm này nhưng không học giỏi năm khác, điều đó vẫn có thể chấp nhận. You need to have a transcript if you are in university right now. Và chúng tôi cần các bạn có cái bảng điểm nếu các bạn là sinh viên đang học ở trường đại học. We do understand some universities will not issue you a transcript if you are a first year student and you haven't yet completed your first year. Và chúng tôi cũng hiểu được rằng một số sinh viên sẽ không có được cái bảng điểm nếu các bạn đó là sinh viên năm thứ nhất của trường đại học, và nếu các bạn chưa hoàn tất hết năm thứ nhất thì cũng không thể có được cái bảng điểm. But you could bring your student card, you could bring some type of form from your school stating that you are currently an enrolled student. Nhưng nếu như không có những cái đó thì bạn cũng có thể mang theo thẻ sinh viên hoặc bất cứ những cái gì để thể hiện rằng bạn đang là một sinh viên ở trường. And again, don't buy a transcript. Và một lần nữa, đừng đi mua bảng điểm. Okay, bring a diploma if you have one. Hãy mang theo bằng cấp nếu bạn có. Bring a certificate that you completed a course in English if you have one. Hãy mang theo những cái chứng chỉ sinh ngữ nếu bạn